Welcome back to our pronunciation lesson. In this video, I'm going to introduce you to intonation in questions. Xin chào các con, cô Nhung cùng thầy Jack rất vui được gặp lại các con trong tiết học phát âm hôm nay. Chủ đề của tiết học là về ngữ điệu trong câu hỏi trong tiếng Anh. Giống như trong tiếng Việt, khi đặt câu hỏi, người nói thường sử dụng các ngữ điệu lên xuống để giúp người nghe hiểu và tiếp nhận thông tin được dễ dàng hơn. Vậy, chúng ta cùng tìm hiểu nhé! Intonation helps you ask questions in a clear and easy way to understand. So I'm talking about intonation. How does your voice go, like this or like this? So what is intonation? It's the rise and fall of your voice when we speak. So there are two main types of intonation in questions. Rising intonation, where your voice goes up at the end of a sentence, and falling intonation, where your voice goes down at the end of a sentence. Như thầy Jack vừa giải thích phía trên, ngữ điệu trong câu hỏi có hai loại chính. Loại đầu tiên là ngữ điệu lên, nghĩa là người nói lên giọng ở cuối câu. Loại thứ hai, ngữ điệu xuống giọng, người nói sẽ xuống giọng ở cuối câu. Chúng ta cùng nghe thầy Jack phân tích các ví dụ để giúp chúng ta nhận biết rõ hơn về hai loại ngữ điệu trong câu hỏi nhé. So listen to the two questions below. Try to focus on my intonation. Do you like books? Do you like books? What's your favorite book? What's your favorite book? Can you hear the difference at the end of these two questions? So in the first question, my intonation goes up at the end. Do you like books? And in the second one, it goes down. What's your favorite book? Why do these two questions have a difference? When does your voice rise and when does it fall? Thầy Jack vừa đưa ra hai câu hỏi. Với câu ví dụ 1, Do you like books? Ta thấy thầy lên giọng ở cuối câu. Câu ví dụ thứ hai, What's your favorite book? Thì thầy lại xuống giọng. Vậy, tại sao lại có sự khác biệt như vậy nhỉ? So there are three types of questions here. The first one is yes or no questions. So questions that start with words like do or does, is or are, were or was, can, could, will, would, have, has. These types of questions usually have a yes or no answer. So our intonation needs to rise. Trong tiếng Anh có 3 loại câu hỏi và mỗi loại câu hỏi lại có ngữ điệu khác nhau. Loại câu hỏi đầu tiên là câu hỏi đúng sai, yes no questions. Câu hỏi thường bắt đầu với các từ như do, does, is, are, can, could. Và câu trả lời bắt đầu với yes hoặc no. Với dạng câu hỏi này, chúng ta chú ý lên giọng ở cuối câu khi đặt câu hỏi nhé. Chúng ta cùng thầy Jack phân tích một vài câu ví dụ sau đây. For example, do you like books? The question starts with the word do, so it's a yes or no question. Remember to raise your voice at the end of these questions. Trong câu ví dụ, câu hỏi bắt đầu với do, nên đó là dạng câu hỏi đúng sai, yes no questions. Chúng ta thấy ngữ điệu của người nói lên giọng ở cuối câu hỏi. Do you like books? So here's another example. Would you like to do online shopping? Can you hear the rising intonation again at the end of the question? The question starts with the word would, so our voice goes up. Trong câu ví dụ này, câu hỏi bắt đầu với từ would, nên ngữ điệu của người nói lên giọng ở cuối câu hỏi. Would you like to do online shopping? The second type of question that we have are information questions or WH questions. Questions that start with words like what, when, where, how, why, who. They don't have a yes or no answer, so our intonation goes down. Loại câu hỏi thứ hai là dạng câu hỏi thông tin hay còn gọi là câu hỏi có từ để hỏi, WH question. Chúng bắt đầu bằng các từ để hỏi như what, when, where, how, vân vân, và câu trả lời
không bắt đầu với yes hoặc no. Với dạng câu hỏi này, chúng ta xuống giọng ở cuối câu khi đặt câu hỏi. Cùng thầy Jack phân tích một câu ví dụ nhé các con. For example, what's your favorite book? The question starts with the word what, so it's a WH question. So our voice falls at the end. Trong câu ví dụ trên, câu hỏi bắt đầu với từ what, nghĩa là cái gì. Đây là dạng câu hỏi thông tin, cho nên khi hỏi, người nói sẽ xuống giọng ở cuối câu. What's your favorite book? So let's do an exercise now. Listen and choose the correct answers. Okay, the last type of question now is a question of choice. When you want to ask someone to make a choice, we use or. In this type of question, I'm offering two options, so the person needs to choose one of them. Our voice goes up at the first and down at the second. Loại thứ ba là dạng câu hỏi lựa chọn. Trong câu hỏi có từ nối or, nghĩa là hoặc. Với câu hỏi này, thầy Jack đưa ra hai lựa chọn và người đối diện sẽ chọn một trong hai. Trong dạng câu hỏi này, ngữ điệu của người nói sẽ lên giọng ở lựa chọn đầu tiên và xuống giọng ở lựa chọn thứ hai. Cùng thầy Jack phân tích một câu ví dụ nhé các con. For example, would you like to pay in cash or by card? The speaker is asking you to choose one of two options, to pay in cash or to pay by card. So your voice will go up at in cash and down at by card. In this type of question, it's the combination of rising and falling intonation. Trong câu ví dụ trên, người hỏi đang đưa ra hai lựa chọn cho người nghe. Chúng ta có thể nhận diện được hai lựa chọn này thông qua từ nối or, nghĩa là hoặc. Đứng trước or là lựa chọn thứ nhất, to pay in cash, và đứng sau or là lựa chọn thứ hai, to pay by card. Vì thế, người nói đã lên giọng ở lựa chọn thứ nhất, in cash, và xuống giọng ở lựa chọn thứ hai, by card. Trong dạng câu hỏi này, ta có thể thấy sự kết hợp giữa ngữ điệu lên và ngữ điệu xuống. So now listen and choose the correct answer. If you want to ask the listener to choose from more than two options, remember your voice will go up at the options and down at the last option in the question. For example, do you want pizza, pasta, or a burger? Can you hear the rising intonation for the two options pizza and pasta? Then the speaker's voice goes down for the last option, burger. Chúng ta thấy trong câu ví dụ mà thầy Jack vừa đọc có nhiều hơn hai lựa chọn trong câu hỏi. Do you want pizza, pasta, or a burger? Các con nhớ nhé, chúng ta lên giọng vào các lựa chọn đứng trước từ nối or, pizza, pasta, và xuống giọng ở lựa chọn cuối cùng, burger. Okay, practice time. Let's do an exercise to practice the intonation in questions. I hope today's lesson has helped you to use intonation in questions. When we use it properly, it will help people to understand you better. Goodbye and see you next time.